Khi mà các bạn bị bệnh gút thì các bạn phải khử các cái loại thực phẩm có màu đỏ như là thịt trâu, thịt bò, khử các cái loại hải sản có vỏ như là cua, sò, ốc hến nha các bạn nha. Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần kỳ thứ 108 của Phòng Khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, hiện nay tỷ lệ người mắc bệnh gút ngày càng gia tăng do thói quen ăn uống không hợp lý, quá nhiều chất đạm và ít vận động thể lực. Chế độ ăn của người bị gút rất quan trọng trong việc điều trị và dự phòng bệnh gút. Hôm nay, Phòng Khám Thạnh Trị xin mời quý vị cùng theo dõi buổi trao đổi của chúng tôi với bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, về các loại thực phẩm cần tránh và các loại thực phẩm nên dùng để xây dựng một thực đơn ăn uống khoa học và phù hợp nhất cho người bị bệnh gút. Mời quý vị cùng theo dõi. Dạ, xin chào bác sĩ ạ. Xin chào Ngọc Quyên, xin chào tất cả quý vị khán thính giả. Dạ, xin cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay ạ. Dạ, thưa bác sĩ, hiện nay thì tại Việt Nam bệnh gút đang ngày càng gia tăng và có dấu hiệu trẻ hóa ở cả nam và nữ, chứ không còn riêng gì bệnh đặc trưng ở nam giới nữa. Và nó phụ thuộc rất nhiều vào chế độ dinh dưỡng của người bệnh. Vậy bác sĩ có thể cho quý vị khán giả được biết các loại thực phẩm nó có mối liên quan thế nào đến bệnh gút không ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị, trước khi mà nói về mối liên quan giữa thực phẩm và bệnh gút thì tôi xin nhắc lại một số khái niệm về bệnh gút là gì. Thì như Ngọc Quyên và quý vị biết đó, là bệnh gút là một cái loại bệnh rối loạn chuyển hóa liên quan đến cái việc ăn uống quá nhiều chất đạm. Nó có những cái nhân purin, nó làm cho cái nồng độ axit uric quá cao trong máu, dẫn đến cái tình trạng lắng đọng các cái tinh thể muối urat ở trong các cái mô cơ sụn khớp, nó gây lên cái bệnh gút. Nếu mà nó lắng đọng ở những cái khớp thì nó sẽ làm cho các cái khớp bị viêm nhiễm, gây sưng nóng, đỏ đau, đặc biệt là rất là đau đớn. Lâu ngày thì nó có thể dẫn đến cái tình trạng là biến dạng khớp, cứng khớp. Nếu mà lắng đọng ở thận thì nó có thể gây ra những cái bệnh lý về thận như là viêm thận kẽ, sỏi thận, thậm chí là suy thận nữa Ngọc Quyên. Và theo thống kê đó thì có khoảng trên 95% nam giới ở cái lứa tuổi trung niên bị mắc cái bệnh gút này. Ngoài ra thì những cái người như là béo phì, nghiện rượu hoặc là phụ nữ mà sau cái thời kỳ mãn kinh thì cũng có cái nguy cơ mắc cái bệnh gút này thưa Ngọc Quyên. Và theo kinh điển là như vậy, nhưng mà trên thực tế đó thì ngày nay đó đa số cái đời sống kinh tế của người dân mình đã tương đối khá hơn trước rồi Ngọc Quyên. Cho nên là vấn đề chúng ta ăn nhiều các cái loại thực phẩm như thịt cá hơn, đặc biệt là các cái loại thịt động vật. Cho nên là ngày nay thì cái tỷ lệ mắc bệnh giữa nam và nữ nó cũng được thu hẹp lại, và cái số bệnh nhân nữ mà bị gút đó cũng ngày càng phổ biến hơn, và cái lứa tuổi nó cũng trẻ hơn so với những cái đợt thời gian trước. Ngoài ra thì một cái cơn gút đó, nó thường xảy ra sau khi mà chúng ta có một cái bữa ăn thịnh soạn, hoặc là chúng ta uống nhiều rượu bia. Chính vì vậy mà những cái loại thực phẩm nhiều đạm nó là cái mối liên quan mật thiết giữa các loại thực phẩm chứa nhiều nhân purin và cái căn bệnh gút này thưa Ngọc Quyên. Dạ, vậy thì người bệnh gút nên ăn những cái loại thực phẩm như thế nào thì có lợi cho người bệnh ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, cái chế độ ăn uống của người bị bệnh gút đó, và đặc biệt là các cái loại thịt động vật thì nó là một cái vấn đề chúng ta phải đặt ra hàng đầu, bởi vì nó liên quan chặt chẽ đến cái nồng độ axit uric trong máu. Thứ nhất là trong một cái liệu trình điều trị thì ngoài thuốc ra thì chúng ta phải nên uống nhiều nước. Bởi vì khi mà mình uống nhiều nước thì nó sẽ tăng cái đào thải cái lượng axit uric ở trong máu. Cho nên là mình uống nước thì nó làm cho cái khả năng giảm cái nồng độ axit uric trong máu rất là tốt. Đặc biệt là những cái loại nước khoáng mà nó có cái tính kềm Ngọc Quyên thì nó dễ trung hòa cái axit uric. Thứ hai nữa là chúng ta chỉ nên ăn những cái loại thịt có màu trắng thôi, như là thịt cá sông nè, rồi hay là cái lườn gà đó. Những cái thịt gà thì nó cũng có màu trắng, nó ít cái nồng độ purin hơn, hoặc là thịt heo. Vì là những cái loại thịt màu trắng đó, thì cái hàm lượng purin nó ít, và cái lượng protein nó cũng ít hơn là những cái loại thịt màu đỏ. Thì người ta thấy là trung bình đó, cơ thể mình mỗi ngày trung bình mình cái nhu cầu khoảng từ 50 tới 100 gram chất đạm là đủ cho cái hoạt động của cơ thể rồi. Thứ hai là các cái loại tinh bột
và những cái thực phẩm giàu carbohydrate, nó là những cái loại thực phẩm quan trọng đối với những người bệnh gút, bởi vì nó cũng có chất purin ở trong đó Ngọc Quyên. Nhưng mà cái purin của các cái loại tinh bột và các cái loại rau quả đó, nó có nhiều carbohydrate thì nó lại là một cái lượng purin an toàn cho cái người bệnh. Nó có chức năng là làm giảm và hòa tan cái axit uric ở trong nước tiểu. Chính vì vậy mà cái người bệnh đó, chúng ta có thể thoải mái ăn những cái loại như là mì, cơm, phở, bún, khoai, hoặc là các cái loại hạt ngũ cốc mình ăn được Ngọc Quyên. Và song song đó thì mình cũng nên ăn nhiều trái cây, bởi vì trong cái loại trái cây đó nó có nhiều cái vitamin C. Thì chính cái vitamin C nó cũng làm cho trung hòa được cái nồng độ axit uric ở trong máu. Thứ đến nữa là chúng ta phải tăng cường các cái loại thực phẩm mà nó có cái khả năng đào thải axit uric, như là các loại trái cây như là seri hay là dâu tây, cải bẹ xanh của mình nó cũng là một cái loại thực phẩm mà dễ đào thải cái axit uric ra. Và các cái loại thực phẩm khác như là rau cần, dưa chuột hay súp lơ, bắp cải, cải xanh, thì những cái loại đó là rất tốt cho cái người bị bệnh gút. Chúng ta cũng nên thay thế các cái loại mỡ động vật rồi dầu ăn bằng các cái loại dầu thực vật như là dầu ô liu hay là dầu đậu phộng, dầu mè Ngọc Quyên. Nó sẽ giảm được cái lượng chất béo ở như trong cơ thể mình. Ngoài ra thì chúng ta cũng nên chế biến các cái món ăn theo các cái món như là mình hấp, mình luộc chẳng hạn. Mình hạn chế chiên xào, bởi vì nó sẽ có nhiều dầu mỡ, nó cũng ảnh hưởng đến cái nồng độ axit uric ở trong máu Ngọc Quyên. Dạ, vậy thì những cái loại thực phẩm nào mà người bệnh gút nên tránh ạ? Các cái loại thực phẩm mà chúng ta nên tránh đó, thì đặc biệt là các cái loại nội tạng của động vật. Mà đặc biệt là những cái loại động vật có cái màu thịt nó màu đỏ, như là thịt trâu, thịt bò này, rồi tim, gan, phổi, thận của những cái loại động vật đó. Rồi những cái loại mà hải sản nó có cái vỏ đó Ngọc Quyên, như là tôm, cua, ghẹ đó, thì những cái đó nó cũng rất là nhiều cái chất purin. Rồi ngoài ra các cái loại thịt thú rừng, gia cầm, sò, ốc hến cũng là những cái loại thực phẩm mà nó có vỏ, cho nên là những cái thực phẩm này thì nó dễ làm tăng cái nguy cơ gây bệnh gút ở những cái người mà có cái nồng độ axit uric cao. Ngoài ra thì người ta thấy là một số các cái loại rau cũng làm tăng axit uric, đó là bắp cải chẳng hạn, rồi măng tây, nấm, những cái loại mà cái cây mà nó phát triển rất là nhanh như vậy đó, thì cái hàm lượng purin ở trong những cái thực phẩm đó cũng rất là cao Ngọc Quyên. Rồi ngoài ra thì chúng ta cũng hạn chế các cái chất béo ở trong cái khẩu phần ăn hàng ngày bằng cách là mình ăn cái nạc nó nhiều hơn là ăn mỡ. Rồi gia cầm thì mình không ăn da, và mình hạn chế các cái sản phẩm sữa mà nó có nhiều chất béo Ngọc Quyên. Chúng ta cũng nên tránh các cái loại mà đồ chua lên men, như là các cái loại mà nấm, măng, những cái giá đỗ mà người ta làm dưa đó, nó cũng không tốt cho cơ thể mình mà khi mà mình bị cái bệnh gút đó, tại vì nó sẽ làm gia tăng cái nồng độ axit uric trong cơ thể. Ngoài ra thì chúng ta cũng phải tránh rượu bia, bởi vì rượu bia nó sẽ làm gia tăng cái sự tạo thành axit uric ở trong gan, và nó lại ngăn cản cái sự đào thải axit uric ở trong cái đường thận của chúng ta. Khi mà một cái người bệnh mà mắc phải bệnh gút á, thì cái vấn đề chế độ ăn uống là một cái điều vô cùng quan trọng Ngọc Quyên. Bởi vì nếu mà chúng ta kiểm soát được cái vấn đề chúng ta ăn uống, thì mình kiểm soát được cái hàm lượng axit uric trong máu, thì nó mới có thể điều trị hiệu quả cái bệnh gút này được, và chúng ta phải sống hòa bình và lâu dài với căn bệnh gút này. Đó là những cái vấn đề quan trọng của các cái loại thực phẩm mà người bệnh gút cần phải tránh, cũng như là những cái loại thực phẩm mà người bệnh gút chúng ta nên ăn Ngọc Quyên. Dạ, xin cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay và cung cấp những thông tin thật là hữu ích để cho người bệnh gút có được cái kiến thức mà nên phòng tránh ạ. Dạ, xin cảm ơn Ngọc Quyên, xin cảm ơn tất cả quý vị khán thính giả đã quan tâm theo dõi. Quý vị vừa lắng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về các loại thực phẩm nên và không nên sử dụng của người bị bệnh gút. Xin cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin các bạn vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi về các loại bệnh lý và các giải pháp bảo vệ sức khỏe của con người. Kính chúc các bạn một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.